Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích So thank you everyone for coming today. Today's Dharma talk is about the 5 precepts. And I would again like to thank Nhạc Phap for spending the time to do the translation and coming back from my camping trip so that he could translate for us today. So in the Vietnamese tradition, when lay people go for refuge, that is, when lay people officially become Buddhist, they take the 5 precepts. Now, in some traditions, the precepts are not automatically given, but lay people can choose to take one or more of them as they see fit, either at the time of going for refuge or at a later date. In the Vietnamese tradition, however, all 5 precepts are taken as part of the refuge ceremony. Nam mô Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch Thượng Đức và kính thưa quý vị. Hôm nay thì hãy xin giảng về ngũ giới. Trong truyền thống Phật giáo Việt Nam, khi một người quy y, tức là họ chính thức trở thành Phật tử, là họ thọ ngũ giới, tức là 5 điều giới cấm. Một vài truyền thống khác trong Phật giáo, những giới cấm không được trao truyền một cách tự động, mà người ấy có thể tự chọn một hay nhiều giới cấm nào thích hợp với họ. Ngay vào lúc họ quy đi vào một thời điểm nào đó, thì sau đó họ sẽ áp dụng. Tuy nhiên, trong truyền thống Phật giáo Việt Nam, tất cả ngũ giới đều được thọ cùng một lúc trong buổi lễ tam quy ngũ giới. So these vows or precepts are to avoid killing, to avoid stealing, to avoid sexual misconduct, to avoid lying, and to avoid use of intoxicants. Và cái cấm 5 giới cấm đó là: thứ nhất là tránh giết hại, thứ nhì là tránh trộm cắp, thứ ba là tránh tà dâm, thứ tư là tránh nói dối, và thứ năm tránh dùng cái cấp làm say. So avoiding killing means that we should not only avoid killing purposefully, especially out of anger, but that we should also avoid killing out of carelessness. If there are a lot of bugs on the ground, for example, we should walk around them. Accidentally killing sentient beings does not destroy this vow, but there is some negative karma associated with this kind of killing. Of course, with every step we take, we're killing bugs. We're killing beings. Every time we vacuum the carpet, we're killing sentient beings. Every time a farmer digs in the earth and every time he harvests his crops, killing occurs. This can't be avoided. Tránh giết hại có nghĩa là chúng ta không những chỉ phải tránh, không được cố ý giết hại, nhất là trong cơn giận dữ, mà còn phải tránh giết hại vì sự vô ý. Chẳng hạn như nếu thấy gì con bò ngang trên đất, chúng ta nên đi quanh để tránh chúng. Tình cờ mà giết hại chúng sanh không có nghĩa là phá giới. Tuy nhiên, phải mang nghiệp ác với sự giết hại này. Dĩ nhiên, mỗi bước đi của chúng ta là sát hại chúng sanh. Mỗi khi chúng ta hút bụi trên thảm là sát hại chúng sanh. Mỗi nhát cuốc xuống đất và gặt hái của nhà nông là sự sát hại xảy ra. Việc này không thể nào tránh được. So on the one hand, all sentient beings are equal. In previous lifetimes, we've been every kind of life imaginable. So if we understand that, then how can we kill other sentient beings who are suffering just like us? On the other hand, it's only as a human being that we can attain enlightenment. Hell beings and hungry ghosts are overwhelmed by suffering and therefore cannot practice the Buddha's teachings, the Dharma. They're in a constant state of fear and pain or hunger.
They can't focus on anything else. Each moment for a being in the hell realms is about surviving the pain and anguish of hell, and the terrible fear of the pain and suffering to come again only moments later. Một mặt, tất cả chúng sanh đều bình đẳng như nhau. Nhưng trong đời sống trước, chúng ta đã từng có đủ mọi hình thức sống mà ta có thể tưởng tượng ra được. Cho nên nếu hiểu được như vậy, thì tại sao chúng ta lại phải có thể giết hại những sinh vật khác cũng đau khổ như chính chúng ta? Mặt khác, chỉ có loài người mới có thể đạt được thành giác ngộ. Chúng sanh ở địa ngục và ngạ quỷ thì chịu quá nhiều khổ đau, và vì vậy không thể nào thực hành được giáo pháp của Đức Phật, tức là Phật pháp. Họ luôn luôn ở trong tình trạng sợ hãi và đau đớn hay đói khát. Họ không thể nào chuyên tâm vào một việc nào khác. Mỗi giây phút của họ trong địa ngục là làm sao sống còn sau cơn đau đớn và nỗi thống khổ của nơi đấy, và nỗi sợ hãi khủng khiếp của sự đau đớn và khổ sở lại đến họ chỉ vài phút sau đó. Animals are too ignorant. They have no ability to reflect upon their actions and experience. They're ruled by instinct. Insofar as an animal is concerned with happiness, they're even more short-sighted than humans in their attempts to be happy. If you tell a cat, you know, you could lay here in the sun and sleep, or you could go to the Buddha hall at the temple and bow to the Buddha, they'll just ignore you. If you read a dog to a sutra, they can't understand you. Súc sanh thì lại quá ngu tối. Chúng không có khả năng để suy tưởng về những hành động và những kinh nghiệm của chúng. Chúng sống theo bản năng. Đối với loài vật, hãy còn quá xa là sự mưu cầu đến hạnh phúc. Chúng còn quá hiển hận hơn loài người trong việc này. Nếu bạn có nói với con mèo biết không, mèo có thể nằm đây ở phía nắng và ngủ, hay là vào trong trách nhiệm của chùa và lễ Phật, chúng sẽ đơ đi và chẳng biết gì cả. Nếu bạn tụng kinh cho một con chó nghe, nó chẳng hiểu gì cả về phần kinh mà bạn tụng. As for the gods, they have great intelligence, but they're overwhelmed by pleasure. They also have incredibly long lives. Even more so than humans, they think they can put off until tomorrow what they should be doing today, Dharma practice. They do invite enlightened beings to their realm in order to hear the Dharma, but they have no inclination to practice. Only humans have the right mixture of intelligence, suffering, and relief from suffering to have the ability and inclination to learn and practice the Dharma. Đối với thần linh, họ có nhiều trí thông minh, nhưng họ lại quá nhiều, có nhiều đặc thù. Họ cũng có đời sống hết sức là dài lâu hơn cả loài người. Họ nghĩ rằng họ có thể thực hiện vào ngày mai những gì mà họ có thể đạt được trong ngày hôm nay. Đó là thực hành Phật pháp. Tuy là họ có thỉnh mời những bậc giác ngộ vào cõi giới của họ để giải pháp, đi giải Phật pháp, nhưng họ không có ý định muốn thực hành. Chỉ có loài người là có đủ sự phối hợp của trí thông minh, mang nỗi khổ đau và mong cầu sự giải thoát, sự đau khổ đó, và có khả năng và có khuynh hướng học hỏi và thực hành Phật pháp. This is why killing a human being is especially bad. Of course, as I mentioned a moment ago, there is a difference between purposefully killing a human out of anger and accidentally doing so. While there is still some negative karma in killing a human being accidentally, the way this vow is destroyed is by intentionally killing a human being out of anger. Vì thế, cho nên giết hại người là vô cùng xấu ác. Dĩ nhiên, như thầy đã nêu ra lúc nãy, có sự khác biệt với sự cố ý giết người bởi sự giận dữ và sự cố ý giết người. Trong khi giết người vì sự cố ý thì còn phải mang ác nghiệp, huống chi là cố ý giết người trong cơn giận dữ vì sự phá giới này. There is in fact a story from one of the Jataka tales about one of the Buddha's previous lives as a bodhisattva. He was on a ship with a large number of merchants and one robber. Through his clairvoyance, the bodhisattva, who would in the future become the Buddha, saw that the robber intended to kill all the merchants on board to steal their wealth. For whatever reason, the bodhisattva knew the only way to stop this from happening was to kill the robber himself. However, he also knew he would take on the negative karma of killing. So out of compassion for the other merchants on board the ship, the bodhisattva killed the robber. Upon his own death,
The Bodhisattva was reborn briefly in hell, where he soon died, and was reborn again in a higher realm. So why didn't the Buddha to be stay in hell longer? Because his motivation was to protect life instead of to kill out of anger. So taking human life purposefully is bad, but doing so out of anger, jealousy, greed, or some other selfish negative emotion is the worst possible situation. Thật ra, có một câu chuyện trong Gia tức là Bản Sinh Kinh, kể lại những truyền thuyết của Đức Phật là một vị Bồ Tát. Ngài đi trên có một chiếc thuyền với nhiều người thương buôn, có một tên cướp. Qua thần thông của Ngài, vị Bồ Tát trong tương lai sẽ thành Phật. Biết được kẻ cướp có ý định giết tất cả những thương buôn trên thuyền để cướp lấy tài sản của họ. Vì lý do ấy, vị Bồ Tát biết chỉ có một cách ngăn ngừa việc này xảy ra là giết đi tên cướp. Tuy nhiên, Ngài cũng biết là Ngài sẽ tạo ra ác nghiệp trong việc giết người. Nhưng vì lòng thương xót những người thương buôn đó, nên vị Bồ Tát đành phải giết đi tên cướp. Và khi Ngài chết, vị Bồ Tát liền bị đọa ngay vào địa ngục. Nhưng mà Ngài đã chết sớm và được tái sanh vào cõi cao hơn sau đó. Tại sao vị Phật tương lai lại không bị ở địa ngục lâu hơn? Vì động cơ giết người của Ngài là bảo vệ sự sống thay vì giết hại vì giận dữ. Vì thế cho nên lấy mọi người với sự cố ý là việc xấu ác, nhưng làm như vậy trong cơn giận dữ, ganh ghét, tham lam hay với lòng ích kỷ, xấu xa thì còn tệ hại hơn. Next is the vow against stealing. When we steal, we actually do harm to those we victimize. We ruin their sense of safety and security, leaving them feeling vulnerable. In other words, we harm them psychologically, not just materially. Feeling like we deserve something that doesn't belong to us demonstrates selfishness, our self-cherishing. We're saying to those from whom we steal, my happiness matters more than yours. I'm more important than you. Tiếp đến là giấy cấp không được trộm cắp. Khi chúng ta trộm cắp, trên thực tế, chúng ta đã gây thiệt hại cho người mất của. Chúng ta đã phá đi cảm giác an toàn và sự an ninh của người khác, làm cho họ có cảm giác bị thiệt hại. Nói một cách khác, chúng ta đã làm thiệt hại cho họ không những về vật chất, mà còn về tâm lý nữa. Cảm giác thụ hưởng những gì không thuộc về mình, cho thấy đó là lòng kỷ, tức là lòng tự ái, lòng thương quý mình hơn. Chúng ta nói với người bị chúng ta đánh cắp rằng hạnh phúc của tôi quý hơn của ngươi, ta quan trọng hơn ngươi. Of course, anytime we harm a being by behaving in ways contrary to any of these vows, we're acting as though we're more important than those we're harming. This only creates the karma for us to be harmed in the future. In fact, when we ourselves are harmed, according to Shantideva, the 9th century Indian Buddhist master, we must consider the fact that we created the causes to experience that harm. Therefore, we are partially responsible for the negative karma created by the one who harms us. Instead of getting angry with them, we should pray for their happiness. If those who harm us find the true, lasting happiness that can only come from awakening through the teachings of the Buddha, they will have no need or desire to harm anyone ever again. They are better off, and we are better off. It's a win-win situation all around. Dĩ nhiên, bất kỳ lúc nào mà chúng ta hại một sinh vật nào qua hành vi trái với những giới cấm này, là chúng ta hành động như thể là chúng ta quan trọng hơn những sinh vật mà ta hãm hại. Việc này chỉ tạo nên ác nghiệp trong tương lai và chúng ta sẽ bị hại mà thôi. Thật ra, khi mà chính chúng ta bị hãm hại, theo ngài Shantideva, vị tổ sư Phật giáo vào thế kỷ thứ 9 cho rằng chúng ta phải nhận ra sự thật là chúng ta đã tạo ra nguyên nhân để bị hãm hại sau đó. Thay vì giận dữ với chúng sanh đã hãm hại ta, chúng ta phải cầu nguyện cho sự hạnh phúc của họ. Nếu những ai hãm hại chúng ta thấy được chân lý này, thì hạnh phúc của họ sẽ dài lâu hơn từ sự tỉnh thức này qua giáo pháp của Đức Phật. Rồi họ sẽ chẳng bao giờ còn làm hại ai nữa, và họ sẽ trở nên tốt lành hơn, và chúng ta cũng sẽ trở nên tốt lành hơn. Đó là việc tối thắng, tốt lợi cho tất cả. Thus, harming others is incredibly ignorant. There's a story regarding Avalokiteshvara.